Đây là một trong những chương đen tối nhất của lịch sử nhân loại. Một vết nhơ mà nhiều người không bao giờ quên. Câu chuyện về đơn vị 731, phòng thí nghiệm của ác quỷ dưới bàn tay của phát xít Nhật trong Thế chiến thứ hai. Nhưng tại sao Mỹ sau chiến tranh lại bảo kê cho những kẻ đứng sau tội ác kinh hoàng ấy? Cam Nhĩ Tân, Trung Quốc vào những năm 1930. Thời điểm này, Nhật Bản đã chiếm đóng Mãn Châu Quốc, biến vùng đất này trở thành một nơi cho tham vọng đế quốc của họ. Ở quận Bình Phong, ngoại ô Cam Nhĩ Tân, có một khu phức hợp rộng lớn được bao quanh bởi hàng rào thép gai, lính gác và những bức tường bê tông cao ngất. Người dân địa phương gọi nơi này là trại nghiên cứu, nhưng không ai dám lại gần. Bên trong, một cỗ máy giết người mang tên đơn vị 731 đang hoạt động ngày đêm. Đơn vị 731 được thành lập vào năm 1935 dưới sự chỉ huy của một gã đàn ông mà sau này cả thế giới sẽ gọi hắn là ác quỷ trong hình hài con người, tướng Shiro Ishii. Hắn là một bác sĩ, một nhà khoa học tài năng, nhưng hắn đã bán linh hồn của mình cho quỷ dữ. Với sự hậu thuẫn của quân đội Hoàng gia Nhật Bản, Ishii đã biến đơn vị 731 thành một phòng thí nghiệm sinh học, nơi hắn và hàng ngàn nhà khoa học, bác sĩ, kỹ sư khác tiến hành những thí nghiệm mà chỉ nhắc đến thôi cũng khiến máu bạn phải lạnh toát. Nhưng trước khi đi vào chi tiết, bạn cần biết một điều. Đơn vị 731 không công khai hoạt động. Họ ngụy trang dưới cái tên mỹ miều là Cục Phòng chống dịch bệnh và xử lý nước Đạo quân Quan Đông. Nghe thì tưởng là nơi nghiên cứu y tế về sức khỏe cộng đồng, nhưng thực ra đây là một nhà máy sản xuất cái chết. Với hơn 10.000 nhân lực, từ bác sĩ hàng đầu đến kỹ thuật viên, đơn vị 731 vận hành như một cỗ máy chiến tranh hoàn hảo với các chi nhánh trải khắp Trung Quốc. Nạn nhân của đơn vị 731 không được gọi là con người. Họ bị gọi là Maruta, nghĩa là khúc gỗ ở trong tiếng Nhật. Cách gọi này đã nói lên tất cả với các nhà khoa học ở đây. Những người bị bắt vào không phải là người, mà chỉ là vật liệu thí nghiệm, không hơn không kém. Hàng chục ngàn người, chủ yếu là người Trung Quốc, Hàn Quốc, Mông Cổ, tù binh Liên Xô, thậm chí là cả một số tù binh đồng minh bị đưa vào đây. Trong số đó có dân thường, phụ nữ mang thai, trẻ em, thậm chí cả trẻ sơ sinh, và không ai được tha. Một trong những thí nghiệm kinh hoàng nhất mà đơn vị 731 làm là tiêm vi khuẩn gây bệnh vào cơ thể người sống. Chúng muốn nghiên cứu cách các bệnh như là dịch hạch, bệnh than, thương hàn hay giang mai tấn công cơ thể con người. Nạn nhân bị trói chặt trên bàn mổ, bị tiêm thẳng vi khuẩn vào máu, rồi bị theo dõi khi cơ thể dần mục rữa. Nhưng điều kinh tởm hơn là, để nghiên cứu chính xác, chúng không cho nạn nhân kết thúc cuộc sống một cách bình thường. Chúng mổ xẻ sống, không dùng thuốc gây mê để quan sát nội tạng khi mà những thứ này vẫn còn hoạt động. Nếu bạn nghĩ tiêm bệnh đã là đỉnh điểm của sự tàn bạo thì bạn đã nhầm lẫn. Đơn vị 731 còn làm những thứ vượt xa sức tưởng tượng. Chúng muốn biết cơ thể con người chịu đựng được đến đâu nên đã tiến hành các thí nghiệm như đông lạnh, nạn nhân bị nhốt trong phòng lạnh âm vài chục độ hoặc bị nhúng tay chân vào nước đá cho đến khi cứng lại. Sau đó, bác sĩ sẽ dùng búa hoặc đổ nước nóng lên để nghiên cứu quá trình hoại tử. Về áp suất, chúng nhốt người vào buồng áp suất cao, tăng áp suất cho đến khi mắt nạn nhân lồi ra, nội tạng vỡ nát. Về các chi, chúng cắt chân tay nạn nhân để nghiên cứu mất máu, rồi thử nối lại bằng những cách man dợ như khâu tay phải vào vai trái. Có trường hợp tiêm máu ngựa và máu chó vào người để xem cơ thể phản ứng ra sao. Ngay cả phụ nữ mang thai và trẻ em cũng không được tha. Đơn vị 731 muốn biết bệnh tật ảnh hưởng thế nào đến thai nhi nên chúng tiêm vi khuẩn vào phụ nữ mang thai, rồi mổ bụng họ để lấy thai nhi ra nghiên cứu. Trẻ em bị đưa vào máy ly tâm chỉ để đo sức chịu đựng của cơ thể. Không chỉ thí nghiệm trong phòng kín, đơn vị 731 còn mang những thứ kinh khủng này ra ngoài đời thực. Chúng phát triển vũ khí sinh học như bom chứa bọ chét nhiễm dịch hạch. Những quả bom này được thả xuống những thành phố của Trung Quốc như Ninh Ba, Thương Đức, giết chết hàng chục ngàn người. Chúng còn thả vi khuẩn vào nguồn nước, đầu độc sông hồ, gây ra những đợt dịch bệnh khủng khiếp. Ước tính từ 200.000 người cho đến gần 600.000 người, chủ yếu là dân thường, đã chết vì những cuộc tấn công sinh học này. Ví dụ, năm 1940, đơn vị 731 đã thả hàng ngàn con bọ chét nhiễm dịch hạch từ máy bay xuống Ninh Ba. Chỉ trong vài tuần, cả thành phố chìm trong dịch bệnh. Người dân chết la liệt trên đường phố, không ai hiểu chuyện gì đã xảy ra. Trong khi đó, các nhà khoa học của đơn vị 731 bay qua khu vực, quan sát và ghi chép như thể đó là một phòng thí nghiệm khổng lồ. Thế chiến thứ hai kết thúc vào năm 1945, khi Nhật Bản đầu hàng đồng minh. Lúc này đơn vị 731 đứng trước nguy cơ bị phanh phui. Nhưng Shiro Ishii không phải là kẻ dễ bị bắt. Hắn ra lệnh phá hủy mọi tài liệu, đốt cháy các phòng thí nghiệm và thậm chí là hại chết những nhân viên đã biết quá nhiều.
Một số động vật nhiễm bệnh như chuột và bọ chét được thả ra ngoài, gây ra một đợt dịch hạch ở Bình Phòng, khiến khoảng 30.000 người chết sau chiến tranh. Nhưng câu chuyện không dừng lại ở đó. Khi quân đồng minh tiến vào, họ phát hiện ra những gì còn sót lại của đơn vị 731. Các báo cáo ban đầu khiến người ta kinh hoàng. Hàng ngàn trang tài liệu, hình ảnh và lời khai về những thí nghiệm man dợ. Liên Xô tổ chức một phiên tòa tại Khabarovsk vào năm 1949, xét xử một số nhà khoa học của đơn vị 731, nhưng chỉ là một phần rất nhỏ. Còn Shiro và những kẻ đứng đầu thì sao? Đây là lúc câu chuyện trở nên đen tối hơn bao giờ hết. Sau chiến tranh, Mỹ là lực lượng chính trong việc tái thiết Nhật Bản. Họ muốn đảm bảo Nhật trở thành đồng minh chống Liên Xô trong chiến tranh lạnh. Và đây là nơi mà đạo đức bị ném ra ngoài cửa sổ. Các nhà điều tra Mỹ, đặc biệt là những người đến từ Trung tâm Nghiên cứu Vũ khí Sinh học của Mỹ, phát hiện rằng dữ liệu của đơn vị 731 là một kho báu. Những thí nghiệm man dợ của Nhật Bản đã cung cấp thông tin mà không một phòng thí nghiệm nào trên thế giới dám làm. Đó là cách vi khuẩn tấn công cơ thể, cách phát tán dịch bệnh và cách chế tạo vũ khí sinh học hiệu quả. Thay vì đưa Shiro và các đồng phạm ra tòa án tội ác chiến tranh, Mỹ đưa ra một thỏa thuận miễn truy tố để đổi lấy dữ liệu. Ishii và hàng trăm nhà khoa học khác của đơn vị 731 được đảm bảo an toàn. Họ giao nộp hàng ngàn trang tài liệu, phim ảnh và các mẫu vật cho Mỹ. Đổi lại, họ được sống tự do, không bị xét xử, không bị trừng phạt. Quá trình này được thực hiện trong bí mật tuyệt đối. Một đơn vị đặc biệt của Mỹ, gọi là Bộ 406, được cử đến Nhật Bản để gặp gỡ Ishii và cộng sự. Các cuộc phỏng vấn kéo dài hàng tháng trời, trong đó Ishii kể chi tiết về mọi thử nghiệm, từ cách nuôi bọ chét dịch hạch đến cách tiêm vi khuẩn vào phụ nữ mang thai. Người Mỹ không chỉ lắng nghe, mà còn trả tiền cho Ishii để hắn tiếp tục tư vấn. Một số nhà khoa học của đơn vị 731 thậm chí được mời đến Mỹ làm việc tại phòng thí nghiệm giúp phát triển vũ khí sinh học trong thời kỳ chiến tranh lạnh. Nhưng tại sao Mỹ làm điều này? Đơn giản là vì lợi ích. Trong bối cảnh chiến tranh lạnh, Mỹ và Liên Xô chạy đua vũ khí, và vũ khí sinh học là một lĩnh vực mới đầy tiềm năng. Dữ liệu của đơn vị 731 giúp Mỹ tiết kiệm hàng chục năm nghiên cứu, và quan trọng hơn, giữ họ đưa trước Liên Xô. Để bảo vệ bí mật này, Mỹ gây áp lực lên các đồng minh, yêu cầu không được đề cập đến đơn vị 731 trong các phiên tòa tội phạm chiến tranh Tokyo. Kết quả, Shiro Ishii sống một cuộc đời yên bình ở Nhật Bản, qua đời vào năm 1959 vì ung thư, và hắn không bao giờ bị xét xử. Hàng trăm nhà khoa học khác của đơn vị 731 trở thành giáo sư, bác sĩ, thậm chí là quan chức cấp cao ở Nhật Bản sau chiến tranh. Trong khi đó, hàng triệu nạn nhân và gia đình của họ không bao giờ nhận được công lý. Trong nhiều thập kỷ, thế giới hầu như không biết đến đơn vị 731. Nhật Bản phủ nhận sự tồn tại của nó và Mỹ giữ im lặng. Phải đến những năm 1980, khi nhà nghiên cứu Nhật Bản Keiichi và nhà văn Seiichi công bố các tài liệu và sách đơn vị 731, phòng thí nghiệm của ác quỷ, sự thật mới dần lộ ra. Năm 1998, Tòa án tối cao Nhật Bản gián tiếp thừa nhận sự tồn tại của đơn vị này, nhưng không một lời xin lỗi chính thức nào được đưa ra. Ngày nay, địa điểm của đơn vị 731 ở Cáp Nhĩ Tân đã trở thành một bảo tàng, nơi lưu giữ những hình ảnh, những tư liệu, bằng chứng tội ác kinh hoàng. Nếu bạn đến đó, bạn sẽ thấy những căn phòng mổ, những lồng sắt từng nhốt nạn nhân và những bức ảnh khiến bạn không thể ngủ ngon. Nhưng điều đau lòng nhất là công lý vẫn chưa được thực thi. Các nạn nhân, những khúc gỗ vô danh vẫn đang chờ một lời xin lỗi, một sự thừa nhận đầy đủ từ Nhật Bản và Mỹ.